Hoa bê củi này cho anh. Đây củi đây. Đây củi lên cái này gạt. Chắc là nó khoan giếng luôn đây nhỉ? Ở đấy á? Cái này rút ra được tần đấy. Tâm bảo khoan thôi. Bảo hiên mà. Giếng khoan này làm sao mà dùng thoải mái như giếng khơi vậy nhỉ? Thoải mái rồi em. Thoải mái thôi. Khoan thì nó nhiều mạch sâu ấy. Em hút ra được hết. Khoan vào mạch.